Nói đi. Đó, hồi nãy giờ không quay thì không nói. Không quay thì nói, giờ quay lại nói đi. Nói nữa. Nói nữa. Ừ. Nói bà làm cái gì phải không? Bà làm cái gì mà đưa trước mặt con phải không? Ừ. Bà quay camera con nè. Để khi nào con đi đâu bà mở ra bà coi, bà đợi nhớ. Này nói nhiều không? Ừ. Đó, nói nhiều lên. Ừ. Nói gì bà nội không hiểu. Ừ, không hiểu thì thôi phải không? Ừ. Bà ơi. Kêu bà ơi hả? Ừ. Rồi. Nói gì nữa không? Con nói gì nữa không? Sao giờ nói nhiều vậy? Hả? Sao giờ nói nhiều vậy? Ủa khóc rồi hả? Hả? Khóc rồi hả? Sao mà khóc? Hả? Giờ nói tiếng nó nói tiếng. Giờ nhiều chuyện rồi nè. Giờ nhiều chuyện rồi nè. Giờ nhiều chuyện rồi nè. Lớn lên nhanh lên nói cho rõ cho bà nội nha. Bây giờ trầm trồ gì không biết gì hết trơn á. Lỡ nói nhiều lớn tiếng quá. Nay là 3 tháng là 22. Nay 28. 22 28. 3 tháng 6 ngày rồi. Nữa, chứ không còn nhỏ nữa nha. Ra ngoài ra 3 tháng rồi đó. Nó phải ngoan nha. Không có về nha, không giờ nãy giờ không chơi lâu lắm rồi đó, nằm một mình chơi rồi đó. Này nó dễ quá. Múa vọt đồ không. Nằm mà múa mấy tay chân tập thể dục của không. Đạp chân đung đung. La lên, nói đi. Hả? Bà để gì vô mặt kìa? Nói này đi. Đạp ở chân nó đạp kia. Đạp á. Đó. Trời ơi. Thôi, được rồi. Bịch. Cứng quá.